Welcome to America. Chào mừng các bạn đã trở lại kênh Luật di trú Mỹ. Hôm nay chúng ta sẽ thảo luận một số điều mà mọi người mới đến Hoa Kỳ cần biết. Vì là lần đầu tiên đến nên vẫn chưa có ý tưởng rõ ràng về các chính sách và quy trình lưu trú tại Hoa Kỳ dành cho người nhập cư. Mình sẽ gửi đến các bạn 5 lời khuyên để tránh cho những rắc rối có thể xảy ra sau này trong quá trình trở thành công dân Mỹ của các bạn. Lời khuyên thứ nhất, bạn không nên rời khỏi Hoa Kỳ nếu bạn đã ở lại Hoa Kỳ quá thời hạn được cấp trên visa của bạn và bạn vẫn mong muốn trở lại Hoa Kỳ vào những lần sau. Vì nếu bạn rời khỏi Mỹ trong lúc này, bạn có thể bị cấm vào Mỹ trong 3 năm hoặc 10 năm hoặc vĩnh viễn. Nếu bạn đã ở lại Mỹ quá hạn 180 ngày, khoảng 6 tháng, thì bạn sẽ bị cấm vào Mỹ trong 3 năm. Còn nếu bạn đã ở lại Mỹ quá 1 năm, thì thời hạn bị cấm vào Mỹ của bạn sẽ tăng lên là 10 năm. Còn nếu bạn đã từng vi phạm những quy định, đã từng khai gian, làm giả giấy tờ, bằng chứng giả, kết hôn giả, hoặc bạn đã sử dụng cần sa, bạo hành gia đình, vân vân và vân vân, bạn sẽ bị cấm vĩnh viễn không được vào Mỹ. Những người cố gắng quay trở lại Hoa Kỳ bất hợp pháp hoặc những người bị phát hiện cố gắng làm như vậy sau khi ở trong nước bất hợp pháp hơn 1 năm hoặc sau khi bị trục xuất sẽ phải đối mặt với hình phạt bổ sung là cấm vĩnh viễn. Sẽ không có phân biệt trong các trường hợp có mẹ, cha, vợ hoặc con là công dân Mỹ. Cá nhân đó sẽ không được phép quay trở lại trừ khi họ được cầu xin sự tha thứ. Do đó, điều này ngụ ý rằng nếu không có giấy tờ và vẫn ở trong tình trạng bất hợp pháp sau khi nhập cảnh vào Hoa Kỳ, thì bạn vẫn tiếp tục ở trong tình trạng bất hợp pháp đó cho đến khi bạn đã sửa chữa lại được tình trạng cư trú của mình. Vì vậy, bạn cần phải chú ý khi thực hiện các giấy tờ của mình một cách chính xác cho đến khi bạn đã có giấy tờ hợp pháp. Không nên cố gắng rời khỏi nước Mỹ trong thời điểm này vì bất cứ lý do gì, vì bạn sẽ tốn rất nhiều chi phí và rắc rối và có thể không được vào Hoa Kỳ lần sau. Lời khuyên thứ hai, hãy nhớ rằng luật hình sự dành cho người nhập cư và luật của công dân Mỹ không giống nhau. Theo luật hình sự ở đây, chúng tôi muốn nói đến các trường hợp liên quan đến buôn bán ma túy. Ví dụ các chất như cần sa là hợp pháp đối với công dân Mỹ. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là nó cũng hợp pháp đối với những người nhập cư. Luật liên bang không cho phép điều tương tự đối với những người nhập cư. Do đó, theo luật kiểm soát chất kích thích ở Mỹ, một người nhập cư không được phép sử dụng cần sa. Là một người nhập cư, công việc của bạn là tuân thủ tất cả các quy tắc và quy định của chính phủ Hoa Kỳ. Vì vậy, hãy làm hết khả năng của mình để tuân thủ luật pháp, để tránh rắc rối cho bản thân trong quá trình nhập cư. Những người là cư dân hợp pháp của các tiểu bang tại Hoa Kỳ, họ có thể có giấy phép lao động. Họ biết tất cả những điều luật về nhập cư, sẽ không bao giờ làm những điều gì đó như dùng thuốc bất hợp pháp. Vì vậy, hãy nhớ rằng nếu bạn là cư dân không có giấy tờ khi sử dụng cần sa là hoàn toàn không được phép đối với bạn. Theo luật liên bang, bất kể nó có hợp pháp từ tiểu bang của bạn đến hay không. Mình xin nhắc lại một lần nữa, trong khi bạn đang trong quá trình nhập cư, đừng bao giờ sử dụng bất kỳ chất bị kiểm soát nào như cần sa cho đến khi bạn đã có giấy tờ chính thức. Ngoài ra, các bạn không được phép làm việc trong bất kỳ trạm y tế nào hoặc bất kỳ nhà máy, đồn điền nào có sử dụng chất cần sa. Đó là bởi vì tất cả những điều này đều liên quan đến ma túy và bạn không tuân thủ theo luật liên bang về điều này, chắc chắn bạn sẽ bị trục xuất. Lời khuyên thứ ba, không được nói hay giả mạo rằng bạn đang là một công dân hợp pháp của Hoa Kỳ với bất kỳ công dân Hoa Kỳ nào. Nếu bạn là công dân của một số quốc gia khác, đây quả thực là một tội trọng. Lúc bạn vô tình trong lúc bạn nói chuyện với người khác. Vì vậy, chúng tôi khuyến nghị rằng đừng bao giờ vì bất kỳ lý do gì ở bất kỳ đâu hoặc trong bất kỳ tình huống nào
thể hiện sai danh tính của bạn với tư cách là một công dân Mỹ nếu bạn chưa có. Cho dù đó là đối với bất kỳ đơn xin nào hoặc đăng ký vay mua nhà hoặc thẻ tín dụng, vay mua xe hơi, mua điện thoại, vân vân. Trong bất kỳ trường hợp nào, người ta không bao giờ có thể giả vờ mình là một công dân Mỹ khi họ chưa là một công dân, vì đó là một điều cấm kỵ. Lời khuyên thứ tư. Lời khuyên thứ tư này liên quan đến vũ khí như súng. Khá giống với luật ma túy, mặc dù mang súng là hợp pháp đối với công dân Mỹ, nhưng đối với những người nhập cư thì không. Luật di trú rất nghiêm ngặt về việc sử dụng vũ khí, và nếu một người nhập cư bị phát hiện sử dụng vũ khí không đúng cách, họ có nguy cơ phải đối mặt với lệnh trục xuất. Nếu bạn là một thường trú nhân và có giấy phép lao động và chưa là công dân Mỹ, bạn không nên sử dụng bất kỳ loại súng nào cho mục đích riêng của mình. Ngay cả khi bạn có giấy phép sử dụng súng, bạn vẫn có thể gặp rắc rối nếu xảy ra tai nạn khi sử dụng súng. Bạn có thể bị chính phủ Hoa Kỳ phạt nặng, ngoài việc bị trục xuất như bị cấm vào tù. Vì vậy, hãy cẩn thận với súng của bạn. Lời khuyên thứ 5. Ngày nay, tất cả chúng ta đều ở trong các mạng xã hội, có thể là Facebook, Twitter, Instagram, vân vân. Chúng ta đang theo dõi mọi người, và mọi người cũng đang theo dõi chúng ta. Do đó, nếu bạn là người nhập cư đang trải qua quá trình nhập cư, hãy hết sức cẩn thận về những gì bạn đăng trên các trang mạng xã hội, các phương tiện truyền thông xã hội. Lý do là khi bạn đang nhập cư, các nhân viên tuần tra biên giới, nhân viên di trú có thể kiểm tra điện thoại của bạn. Và nếu họ thấy bạn đã đăng bất cứ điều gì gây tranh cãi, chẳng hạn như ảnh hoặc bất kỳ tin nhắn nào gây thù hằn bạo lực, hoặc thứ gì đó như nội dung khiêu dâm trẻ em vân vân, bạn có thể đối mặt với việc bị trục xuất. Nếu bạn đang đi du lịch đến Mỹ bằng visa du lịch, hoặc đi du học, hoặc đầu tư, hoặc lao động, điện thoại của bạn có thể bị kiểm tra tại sân bay, và nếu các quan chức nhận thấy bất kỳ điều gì không phù hợp ở đó, họ có thể yêu cầu bạn trở lại quốc gia mà bạn đã đến. Bạn sẽ không được phép vào Hoa Kỳ. Ngoài ra, đe dọa ai đó trên mạng xã hội cũng bị coi là trái pháp luật. Một nhân viên nhập cư có thể buộc tội bạn theo tội hình sự. Điều này sẽ gây rắc rối lớn cho bạn. Vì vậy, không đăng bất kỳ điều gì trái pháp luật trong lĩnh vực truyền thông xã hội về nhập cư, nếu không nó sẽ khiến bạn gặp rắc rối, phức tạp. Hãy nhớ rằng quá trình nhập cư là rất quan trọng. Người nhập cư sẽ được xem xét kỹ bằng một số cách có thể trước khi cuối cùng họ được cấp giấy tờ. Bạn không phải là công dân Mỹ, bạn phải chấp nhận mọi quy định, chấp thuận với mọi thứ vì đó là luật. Do đó, đừng làm cho quá trình trở nên nghiêm trọng hơn và gây khó chịu cho chính mình bằng cách không tuân thủ luật liên bang và tiểu bang. Bởi vì nếu bạn làm như vậy, bạn đang làm cho nhân viên nhập cư dễ dàng từ chối nhập cư cho bạn. Bạn sẽ không bao giờ muốn họ từ chối bạn, không cho bạn được cư trú tại Hoa Kỳ. Do đó, hãy đảm bảo rằng bạn đã hiểu biết rõ ràng với các điều khoản và điều kiện của người nhập cư. Nếu bạn còn nghi ngờ bất cứ điều gì, hãy liên hệ với luật sư nhập cư để hỏi thêm. Hy vọng rằng với những lời khuyên của chúng tôi đến nay, bạn đã có một ý tưởng hợp lý về những việc bạn cần làm và không nên làm để hành trình nhập cư của bạn luôn suôn sẻ. Cảm ơn bạn đã luôn luôn theo dõi kênh của chúng tôi. Nếu bạn còn điều gì thắc mắc, xin đừng ngần ngại comment vào phần bên dưới. Chúng tôi sẽ trả lời bạn ngay khi có thể. Xin chúc mọi người sẽ đạt được kết quả cuối cùng là trở thành công dân Mỹ hợp pháp.